Nam mô A Di Đà Phật. Phật thuyết Đại thừa Vô Lượng Thọ Trang Nghiêm Thanh Tịnh Bình Đẳng Giác Kinh, tập 186. Người giảng Lão Hòa Thượng Tịnh Không. Vậy thì do đây có thể biết, Phật dạy bảo chúng ta đích thực là trí tuệ chân thật, có lợi ích chân thật đối với chúng ta. Hy vọng chúng ta ở trong 10 pháp giới phải hướng nâng lên trên, không nên hướng xuống đọa lạc. Tham sân si gọi là ba độc phiền não. Chúng ta có thể tiêu trừ ba độc phiền não, tự nhiên liền rời khỏi ba đường ác. Ba đường khổ hơn bất cứ nơi nào. Phật Bồ Tát từ bi đến tột đỉnh, muốn chúng ta tất xả tam đồ khổ. Cho nên trong 48 nguyện, cái nguyện thứ nhất chính là quốc vô ác đạo, không đọa vào cõi ác. Chúng ta ở trong cái bài kệ này cùng với nguyện văn trước sau đối chiếu. Từ bi của Phật Đà liền có thể thể hội được một ít. Diệt trừ phiền não ám. Cái phiền não ám này cùng ý nghĩa phía trước tam cấu minh giống nhau. Cấu là nói ô nhiễm, ô nhiễm tự tánh thanh tịnh của chính mình. Phiền não chính là chuyên chỉ tham sân si mạng. Nhất định phải đoạn phiền não. Phiền não quá nhiều rồi, đoạn không hết. Phật ở trên kinh điển như Du Già Sư Địa Luận đem vô lượng vô biên phiền não quy nạp lại, đem nó phân loại. Phân ra có hơn 100 loại. Cái này vẫn quá nhiều. Đối với sơ học mà nói vẫn là quá nhiều. Bồ Tát Thiên Thân từ trong Du Già Sư Địa Luận quy nạp thành 26. 6 cái căn bản phiền não, 20 cái tùy phiền não. Đây đều là loại lớn. Căn bản phiền não 6 loại lớn chính là tham sân si mạng, nghi, ác kiến. Ác kiến là kiến giải sai lầm. Chúng ta luôn phải rõ ràng, phải tường tận. Chính mình ở ngay trong cuộc sống thường ngày khởi tâm động niệm, biết được cái niệm này là thiện hay là ác. Đoạn ác tu thiện phải từ ngay khởi tâm động niệm mà hạ công phu. Đây chính là những tổ sư đại đức xưa nay dạy bảo chúng ta tu hành phải từ căn bản mà tu. Cái gì là căn bản? Khởi tâm động niệm là căn bản.
Người xưa dùng thí dụ để nói vô minh phiền não. Che mất đi tâm tánh của chúng sanh, giống như trời mây đen u ám che mất đi mặt trời vậy. Che mất rồi, chúng sanh hôn ám ngu si hiện rõ ra, không biết chút nào, cho nên gọi là ám. Giáo huấn của Phật cũng giống như mặt trời vậy. Trí tuệ của Phật, nói trí tuệ của Phật chính là bát nhã chánh trí của tự tánh vốn đầy đủ, là trong tự tánh của chúng ta vốn sẵn đầy đủ. Cái trí tuệ này có thể phá vô minh phiền não, cho nên diệt chư phiền não ám. Nếu như không phải dùng trí tuệ bát nhã vốn đủ trong tự tánh, chắc chắn bạn không thể diệt được. Bạn đi học, học rộng nghe nhiều. Người xưa đã nói ký vấn chi học. Bạn thấy được rất nhiều, nghe được rất nhiều, bạn nhớ được rất nhiều, thế nhưng đều không phải là tự tánh lưu lộ ra, đều là từ bên ngoài mà đến. Đây gọi là thế trí biện thông. Bạn cũng có thể nói được hoa trời rơi rụng. Thế nhưng phiền não tập khí của bạn không thể đoạn. Hay nói cách khác, bạn không thể giải quyết được vấn đề sanh tử của chính mình. Bạn không có năng lực chuyển biến nghiệp báo của bạn. Thế trí biện thông không giải quyết được vấn đề. Không những không thể chuyển biến nghiệp báo của chính mình, e rằng thế trí biện thông mang đến nghiệp báo càng nghiêm trọng hơn. Đây là Phật. Vì sao vậy? Chúng ta nhất định phải cầu trí tuệ chân thật. Trí tuệ chân thật từ đâu mà có? Là trí tuệ bát nhã vốn sẵn có trong tự tánh của bạn, không phải từ bên ngoài đến. Ở trên kinh Phật đã nói, Thích Ca Mâu Ni Phật trí tuệ vốn sẵn trong tự tánh hiện tiền, cho chúng ta làm tham khảo. Ngài có, ta cũng có. Ngài có thể hiện tiền, tại vì sao ta không thể hiện tiền? Họ không có phiền não, ta có phiền não. Như vậy chính mình mới chân thật ý thức đến ta cần phải đoạn phiền não. Phiền não đoạn một phẩm, trí tuệ liền tăng thêm một phẩm. Trí tuệ chân thật của bạn mới có thể hiện tiền. Trí tuệ chân thật siêu vượt thế trí biện thông rất nhiều, có thể khiến chính mình được chân thật thọ dụng. Cái thọ dụng chân thật này là thanh lương tự tại. Trong đây có an vui chân thật, cho nên lìa khổ được vui. Cái lạc này cũng không cách gì nói ra được. Nói ra rồi bạn cũng không cách gì thể hội được. Vì sao vậy? Trước giờ bạn chưa từng có cái kinh nghiệm này. Cần phải bạn chính mình có cái kinh nghiệm này. Bạn nghe người khác nói, bạn mới có thể thể hội được. Cho nên nhất định phải chăm chỉ nỗ lực mà làm. Chỉ cần
phiền não nhẹ, trí tuệ liền thêm lớn. Khai phá trí tuệ nhãn, hoạch đắc quang minh thân. Nhãn, tác dụng của nó là thấy. Cho nên ở ngay chỗ này, ý nghĩa chân thật của nó là thấy. Người thông thường chúng ta gọi là kiến địa. Kiến giải là cái ý này. Kiến địa kiến giải của bạn tràn đầy trí tuệ. Vào thời xưa, làm học trò, không luận là thế pháp hay là Phật pháp, thầy giáo dạy học trò vô cùng xem trọng đối với cái điểm này. Tri kiến của bạn chưa khai, bạn không có kiến giải của trí tuệ, thì bạn không thể rời khỏi lão sư. Người ngày trước gọi là xuất sư, người hiện tại gọi là tốt nghiệp. Xuất sư, bạn có thể rời khỏi lão sư. Trí tuệ nhãn của bạn mở rồi. Trong Thiền Tông nói, đại triệt đại ngộ, minh tâm kiến tánh. Trí tuệ nhãn khai rồi, họ có thể rời khỏi lão sư, có thể tốt nghiệp rồi, họ có thể độc lập. Vào lúc này có thể học rộng nghe nhiều. Nếu như trí tuệ nhãn chưa khai, chỉ có thể theo lão sư. Lão sư lãnh đạo bạn, giống như đi đường vậy. Bạn còn chưa có năng lực, không quen thuộc đường, lão sư ở phía trước đi theo bước của thầy thì sẽ không đi sai được. Rời khỏi lão sư, bạn nhất định đi sai, nhất định liền lạc đường. Thế nhưng trí tuệ nhãn khai rồi, vậy được rồi. Họ cũng quen thuộc đường, không cần phải theo lão sư. Họ có thể học rộng nghe nhiều, thành tựu hậu đắc trí. Ngày nay chúng ta cầu học khó khăn rất lớn. Khó ở chỗ nào? Khó ở không có căn bản trí. Huệ nhãn chưa khai, liền bắt đầu học rộng nghe nhiều. Cái này không học còn tốt. Vì sao vậy? Bạn còn đơn thuần, bạn còn trung thực, bạn còn cứu được. Khi vừa học rộng nghe nhiều, trong đầu chứa những thứ lộn xộn hỗn tạp rồi. Vô lượng vô biên tà tri tà kiến biến thành cái gì? Biến thành hết cứu rồi. Xã hội hiện tại là như vậy. Cho nên một môn thâm nhập, trường kỳ huân tu, không phải là tôi nêu ra. Đây là tổ sư đại đức đời đời truyền nhau. Huệ nhãn chưa khai, đó chính là một môn thâm nhập, trường kỳ huân tu. Đến lúc nào thì mới từ một môn chuyển đến nhiều môn? Trí tuệ nhãn khai rồi thì được. Bạn liền có thể học rộng nghe nhiều. Bạn xem ở trong Kinh Hoa Nghiêm, 53 tham là như vậy mà tu học. Thiện tài đồng tử đại biểu học trò. Văn thù là lão sư của Ngài.
ở dưới hội của văn thù khai mở trí tuệ nhãn rồi, Bồ Tát Văn Thù thì liền khuyên ngài đi tham học. Nếu như trí tuệ nhãn chưa khai, không đủ tư cách tham học. Điều kiện tham học là trí tuệ nhãn khai rồi. Bạn có năng lực ở trong tất cả các pháp phân biệt chân vọng. Bạn có năng lực phân biệt chân vọng, có năng lực phân biệt tà chánh, có năng lực phân biệt phải quấy, có năng lực phân biệt thiện ác. Lão sư tuyệt đối không lưu bạn lại. Vì sao vậy? Sẽ không lạc đường. Thành tựu trí tuệ viên mãn của chính mình. 6 căn tiếp xúc với cảnh giới 6 trần, liền giống như Đại sư Huệ Năng gặp Ngũ Tổ Hoàng Nhẫn vậy. Trong tâm đệ tử thường sanh trí tuệ. Thấy sắc sanh trí tuệ, nghe tiếng sanh trí tuệ, ngửi mùi sanh trí tuệ. 6 căn tiếp xúc cảnh giới 6 trần tẩy đều sanh trí tuệ. Bạn mới có năng lực tham học. Nếu như giống như chúng ta hiện tại như thế này, 6 căn tiếp xúc 6 trần bên ngoài đều sanh phiền não. Mắt thấy sắc, xem thấy cái này ưa thích là tham ái, cái kia không ưa thích thì sân hận, phiền não rồi. Nghe được âm thanh cái này nghe hay, cái kia không nghe hay, sanh phiền não. Cho nên chúng ta phải nghĩ xem chính mình thân phận là gì. 6 căn tiếp xúc cảnh giới 6 trần thảy đều sanh phiền não. Vậy thì làm sao được? Đoạn phiền não liền sanh trí tuệ. Gốc của phiền não là gì? Tự tư tự lợi là gốc của phiền não. Người biết tu hành, tu từ căn bản, nhổ đi từ gốc. Cành lá kia thì dễ làm, rất dễ dàng giải quyết. Nếu không nhổ đi từ gốc, cành lá không cách gì chặt được. Cho nên trí tuệ nhãn chính là đại biểu Phật tri Phật kiến, chánh tri chánh kiến. Quang minh thân là nói quả báo, bạn liền đạt được quang minh thân. Quang minh thân, người xưa có rất nhiều cách nói. Nói có 3 loại quang minh: ngoại quang minh, pháp quang minh, thân quang minh. Chúng ta xem hình tượng của Phật Bồ Tát, đặc biệt là ở trong tường vẽ, dễ dàng thấy được. Bạn xem thân Phật đều có ánh sáng. Quang minh thân. Phàm phu chúng ta trên người có ánh sáng hay không? Cũng có. Bạn xem, chúng ta gặp được một số người luyện khí công, họ biết xem khí. Mỗi một người trên thân đều có khí. Màu sắc của khí không giống nhau. Không tốt nhất là màu đen, hoại sắc. Nếu như là màu đen hoại sắc, con người này sức khỏe rất không bình thường. Khỏe mạnh nhất là sắc vàng rồng. Sắc vàng cũng không tệ, màu trắng đều rất tốt.
màu hồng, màu lam, màu xanh, thân thể đều có bệnh. Cho nên có thể thấy được người nước ngoài họ không gọi là khí, họ gọi là từ trường. Ý nghĩa hoàn toàn giống nhau. Ở trong Phật Pháp gọi là quang. Kỳ thật là một sự việc. Màu sắc của quang không như nhau, lớn nhỏ của quang không như nhau. Người phiền não nếu là đoạn hết rồi, quang minh tướng ảo. Cũng đại biểu thân thể khỏe mạnh. Cái này rõ ràng đích thực. Người chân thật tu hành, Đàn Kinh nói không thấy lỗi thế gian. Bạn nói xem cái tâm đó tốt cỡ nào. Trong Thập Thiện Nghiệp Đạo Kinh, Phật nói Bồ Tát ngày đêm thường niệm thiện pháp, tư duy thiện pháp, quán sát thiện pháp. Không để chút nào bất thiện xen tạp. Đây là thuần thiện. Thân thể chắc chắn khỏe mạnh, chắc chắn không có tâm bệnh. Vì sao vậy? Ở trên kinh Phật thường nói tất cả pháp từ tâm tưởng sanh. Trong tâm thuần thiện, trong tâm thanh tịnh, tự nhiên là trăm bệnh không sanh. Bệnh từ đâu mà có? Tham sân si mạng mà có. Ý niệm tâm tưởng bất thiện, cho nên ảnh hưởng sinh lý. Mới nghĩ ra rất nhiều tâm bệnh. Cho nên người hiểu nguyên lý nguyên tắc này, thân thể chúng ta có bệnh rồi, có cần xem bác sĩ hay không? Không cần thiết. Ý niệm chuyển đổi lại thì được rồi. Tâm thanh tịnh, tư duy thiện, thân thể bạn, tổ chức tế bào liền hồi phục bình thường. Tham sân si mạng làm cho cái tổ chức bình thường này phá hỏng hết, bạn liền bị bệnh thôi. Chính là cái đạo lý này. Thế nhưng các vị đồng tu nghe lời của tôi nói rồi, nếu như bạn bị bệnh, tôi khuyên bạn hay là đi khám bác sĩ, hay là đi uống thuốc. Vì sao vậy? Tôi khẳng định bạn không thể chuyển đổi được. Nếu bạn có bản lĩnh chuyển đổi lại, vậy thì không cần thiết. Bạn không có bản lĩnh chuyển đổi lại, vẫn là tìm bác sĩ, tìm thuốc thang để giúp đỡ bạn. Thế nhưng bạn phải hiểu cái đạo lý này. Bác sĩ, thuốc thang chỉ làm trợ duyên. Đem tâm lý chuyển đổi lại quan trọng nhất. Bạn hồi phục khỏe mạnh nhanh nhất. Quang minh thân của Phật chân thật. Người tu hành thân là quang minh. Có một số người nói thân thể là trong suốt, giống như thủy tinh pha lê vậy. Trong suốt. Đó là tâm thanh tịnh. Thân liền thanh tịnh. Thân tâm thanh tịnh. Đây gọi là quang minh thân. Cho nên trong Tư Ích Kinh nói Như Lai thân giả tức thị vô lượng quang minh chi tạng. Lời nói này một chút cũng không sai.
Cho nên chúng ta phải cầu chứng được pháp thân. Pháp thân là gì? Thanh tịnh quang minh, không có giới hạn, không có bờ mé, nên gọi là thanh tịnh pháp thân. Pháp thân không có tướng, năng hiện tất cả tướng. Hiện ra tướng nên gọi là báo thân. Báo thân dùng để làm gì? Dùng để giúp đỡ tất cả chúng sanh. Cho nên báo thân có hai loại: có tự thọ dụng, có tha thọ dụng. Ở Bồ Tát, trước khi chứng đắc, chưa chứng đắc Phật quả viên mãn, báo thân, tự thọ dụng, tha thọ dụng thấy đều đầy đủ. Ở trên quả địa Phật viên mãn, cái báo thân này cũng là thuộc về tha thọ dụng. Ứng hóa thân hoàn toàn là tha thọ dụng. Báo thân trên Như Lai quả địa vẫn là tha thọ dụng. Những người nào thọ dụng? Độ thập địa Bồ Tát cần phải dùng báo thân. Bồ Tát của địa tiền thì dùng ứng hóa thân. Thân chân thật là thanh tịnh pháp thân. Thanh tịnh pháp thân chính là tâm thanh tịnh. Tâm độ không hai, thân độ cũng không hai. Cái lý này rất sâu. Chúng ta xem tiếp một bài kệ phía sau. Bế tắc chư ác đạo, thông đạt thiện thú môn. Ác đạo: địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh. Đây gọi là ba đường ác. Cũng có kinh điển xem Atula cũng xem là ác đạo. Đó gọi là bốn ác đạo. Bế, ý nghĩa của bế quan. Tắc là ý nghĩa tắc nghẽn. Dùng cái gì để bế tắc? Chính ở trên nhân mà nói. Đoạn tất cả ác, tu tất cả thiện. Bạn mới có thể bế tắc ác đạo môn. Thập Thiện Nghiệp Đạo Kinh đã nói ra phương pháp, lý luận. Đó chính là phương pháp tốt nhất đóng kín các đường ác. Phật dạy bảo chúng ta ngày đêm thường niệm thiện pháp, tâm của bạn thiện, tư duy thiện pháp, ý niệm của bạn thiện, tư tưởng thiện, quan sát thiện pháp, hành vi của bạn thiện. Nhà Nho nói chỉ ư chí thiện, mặt
tắc ư thử. Trong A Lại Gia Thức, tuy là có nhân của cõi ác, bạn hiện tiền đem duyên ác đạo đoạn tuyệt, cửa của đường ác đóng kín rồi, bạn chắc chắn sẽ không đọa cõi ác. Không chỉ địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh bạn đều không đọa, ngay cả Atula bạn cũng không đọa vào. Cho nên nhất định phải hiểu được thập thiện nghiệp đạo là nền tảng của hành môn. Không luận tu pháp môn nào, hiển giáo, mật giáo, tông môn, giáo hạ, nó là khóa mục chung. Cho dù tu học một tông phái nào, một pháp môn nào, đều cần phải tu thập thiện nghiệp đạo. Bạn xem ở trên Kinh Quán Vô Lượng Thọ Phật Thế Tôn giảng tịnh nghiệp tam phước cho chúng ta nghe. Tịnh nghiệp tam phước thực tế mà nói chính là 3 điều kiện để học Phật. Cần phải chuẩn bị đầy đủ 3 điều kiện này. Không luận bạn tu Đại Tiểu Thừa, tu pháp môn nào, bạn rời khỏi 3 điều kiện này thì bạn không phải học Phật. Không phải học Phật thì làm cái gì? Lúc trước lão cư sĩ Lý Bình Nam nói một câu nói rất khó nghe. Là nói cái gì? Nói hiện tại chúng ta trong cửa Phật có rất nhiều Phật giáo đồ, họ không phải học Phật, họ không thể đoạn ác tu thiện, chính là họ làm không được tịnh nghiệp tam phước. Họ ngày ngày vào trong cửa Phật. Lão sư Lý nói những người này là đùa cợt Phật Pháp. Chúng ta nghĩ lại, lời của ông nói rất có đạo lý. Chúng ta là đến học Phật, hay là đùa cợt Phật Pháp, hay là đến để tiêu khiển Phật Pháp? Chân thật học Phật phải rõ lý, phải y giáo phụng hành, phải từ tịnh nghiệp tam phước mà làm. Bạn là chân thật học Phật. Tịnh nghiệp tam phước, cái đầu tiên dạy chúng ta hiếu dưỡng phụ mẫu, phụng sự sư trưởng, từ tâm bất sát, tu thập thiện nghiệp. 4 câu này làm không được. Đó chính là lão sư Lý nói đùa cợt Phật Pháp là loại này. Đùa cợt Phật Pháp không ai không đọa 3 đường. Chúng ta có tận được hiếu đạo hay không? Có nghĩ đến giáo huấn của lão sư hay không? Chúng ta mở quyển kinh ra, đây là giáo huấn của lão sư. Chúng ta tham xem chú giải của Đại Đức xưa. Đây là giáo huấn của lão sư. Có tường tận ý nghĩa của giáo huấn hay không? Chính là có hiểu cái nghĩa đó hay không? Có tín tâm hay không? Có thể đem cái bạn đã tin, đã hiểu, thực tiễn vào trong cuộc sống. Chúng ta ở ngay trong cuộc sống thường ngày còn phải để người khác liệt kê ra rất nhiều quy củ để ràng buộc chúng ta liền rất hổ thẹn.
Vì sao vậy? Giáo huấn của lão sư không làm được, cho nên mới nhận ràng buộc này. Hiểu rõ lý lão sư dạy bảo, sự đều làm đến được. Bạn là thế gian đệ nhất đẳng thiện nhân, ai còn dám ràng buộc bạn? Bạn là tấm gương tốt của tất cả chúng sanh. Cho nên chúng ta ở trong tịnh nghiệp tam phước, điều đầu tiên không làm được. Cái vấn đề này vô cùng nghiêm trọng. Đến lúc nào chúng ta mới chân thật vào được cửa Phật? Cái ngưỡng cửa này mới có thể bước qua được. Từ bi vi bổn. Câu thứ ba chính là từ bi, từ tâm, bất sát. Đây là từ bi làm gốc. Chúng ta có tâm từ bi hay không? Đối với tất cả người, tất cả việc, tất cả vật, tâm từ bi, dùng lời hiện tại mà nói, lòng yêu thương. Hiếu thân, tôn sư, từ bi, hoàn toàn thực tiễn ở 10 nghiệp thiện. Mười nghiệp thiện chưa làm đến được thì là bất hiếu, chính là không tôn sư trọng đạo, không có tâm từ bi. Hoàn toàn thực tiễn ở trong 10 nghiệp thiện. Cho nên Phật mới dạy cho chúng ta ngày đêm thường niệm thiện pháp, chính là niệm 10 thiện, tư duy 10 thiện, quán sát 10 thiện. Mặt trái của 10 thiện chính là 10 ác. Quả báo của 10 ác ở 3 đường. Quả báo của 10 thiện ở trời người. Đây là nói đến mức độ thấp nhất, không thể nào thấp hơn so với đây. Nếu chúng ta không thể đem 10 thiện thường hay để vào trong tâm, làm sao có thể được? Để vào trong tâm phải nỗ lực đi làm. Trên Kinh Vô Lượng Thọ vậy chúng ta khéo giữ 3 nghiệp, đem khẩu nghiệp để ở đầu tiên. Khéo giữ khẩu nghiệp, không nói lỗi người. Trong câu này liền bao gồm không vọng ngữ, không hai chiều, không ác khẩu, không thêu dệt. Thân ngữ ý. Tại vì sao Kinh Vô Lượng Thọ muốn đem ngữ xếp ở đầu tiên? Tất cả chúng sanh rất dễ dàng phạm là khẩu nghiệp, tạo khẩu nghiệp. Chúng ta bình thường tu tích công đức, nói lời thành thật, đều là từ khẩu nghiệp tiêu tán mất hết. Cho nên không thể tích. Công đức đều trôi mất hết. Từ ngay trong khẩu nghiệp trôi mất. Từ trên thái độ đối nhân xử thế, tiếp vật trôi tiêu mất. Hành vi ngôn ngữ, động tác của chúng ta rất là thô lỗ. Để người ta xem thấy đều không vui. Từ cái chỗ này mà mất đi công đức, chính mình nhất định phải biết. Cho nên người xưa có nói, tu hành phải tu từ chỗ nào? Bắt đầu từ không vọng ngữ. Lời nói này nói được rất có đạo lý. Tương ưng với Kinh Vô Lượng Thọ nói,
bắt đầu từ khéo giữ khẩu nghiệp. Ở trên kinh không biết Phật đã nói qua bao nhiêu biến, bao nhiêu lần rồi. Vậy bảo chúng ta đối nhân sự thế tiếp vật phải hòa nhan ái ngữ. Hòa thuận đối với người. Nhan sắc biểu cảm của chúng ta hòa thuận dễ gần. Thế nhưng chúng ta khi tiếp xúc với đại chúng luôn là quên mất, vẫn cứ là tùy thuận tập khí phiền não của chính mình. Vậy thì làm sao có thể thành công? Khi giảng kinh nói pháp có thể nói, khi cảnh giới hiện tiền hoàn toàn không phải là như vậy. Từ ngay chỗ này xem thấy chúng ta tu hành công phu không có lực. Phải mỗi giờ mỗi phút đi khám nghiệm. Cho nên 2 buổi công phu sớm tối, khóa sớm nhắc nhở chính mình, buổi tối là phản tỉnh. Nếu không mà nói, khóa lễ sớm tối cho dù làm cho bạn định rồi, khảo hạch rất nghiêm cẩn, khóa sớm tối bạn đều đạt, không kém khuyết buổi nào. Bạn có thật làm hay chưa? Có trời mới biết. Thật làm, khóa sớm, đích thực. Giáo huấn trong kinh văn ghi nhớ ở trong tâm. Khi khóa tối, mở kinh văn ra, từng điều chân thật phản tỉnh kiểm điểm. Phật dạy chúng ta làm, chúng ta có làm hay chưa? Vậy chúng ta không được phép làm, chúng ta có vi phạm hay không? Đây là bạn chân thật tu khóa sớm tối. Như vậy mà làm khóa sớm tối, bạn mới xứng đáng được với Phật Bồ Tát. Nếu như là có miệng không có tâm, chỉ làm trên hình thức, kinh văn lướt qua ngoài cửa miệng, có lỗi với Phật Bồ Tát, có lỗi với chính mình. Bạn ở nơi đó là giả, không phải là thật. Trong tình ngữ của Ngài Hạ Liên Cư nêu ra cho chúng ta, người học Phật phải thật làm. Bạn là làm thật chứ không phải là giả. Chỉ có thật làm mới là chân thật, đóng bít các đường ác, thông đạt các đường thiện. Thông là thông đạt, vô ngại. Môn là lối đi, thiện thú. Thấp nhất chính là 2 cõi trời người. Trong 2 cõi trời người, nhất định phải hiểu được nâng cao cảnh giới của chính mình. Từ cõi người, chí ít phải nâng lên đến trời dục giới, bạn mới xem là chân thật có tiến bộ. Từ trời dục giới nâng lên đến trời sắc giới, đây là tiểu quả trời người. Không xem là chân thật có thành tựu. Chân thật thành tựu nhất định phải siêu diệt tam giới, siêu diệt 10 pháp giới. Đây là chân thật thành tựu. Cho nên đây là thiện thú môn. Chí thiện
là thế giới Tây Phương Cực Lạc. A Di Đà Phật 48 nguyện, mỗi nguyện đều là độ chúng sanh. Chúng ta không thể cô phụ. Vi chúng khai pháp tạng. Chúng là đại chúng. Quảng thí công đức bảo. Khai pháp tạng chính là vì người diễn nói. Thọ trì đọc tụng, đây là tự lợi. Vì người diễn nói là lợi tha. Trong đây chú ý, vì người diễn nói. Diễn là biểu diễn, làm ra để cho người xem. Phải làm ra tấm gương, làm ra mô phạm. Đó là diễn. Đời người như vở kịch, phải diễn một vở kịch cho người xem. Phải học Phật Bồ Tát, làm ra tấm gương tốt của Phật Bồ Tát. Chúng sanh mới có thể giác ngộ, mới có thể quay đầu. Ngày ngày giảng có lợi ích gì? Không có người tin tưởng. Nhất định phải làm ra. Thật làm, không thể làm giả. Khi làm giả rất dễ bị người phát hiện, thì bạn không đáng một xu. Thật làm, chân thật vì chúng sanh. Giáo huấn của Phật nhất định phải thực hiện. Bạn xem Phật dạy Bồ Tát, khi nói ra có người nào không biết? Người người đều biết. Phật dạy Bồ Tát về cái gì? Tứ nhiếp lục độ. Thế nhưng tứ nhiếp lục độ mấy người thực hiện được? Cho nên chúng ta phải đem những đạo lý chân tướng sự thật này, phải giảng cho mọi người nghe rõ ràng, giảng cho tường tận. Học Phật nhất định phải đem giáo huấn của Phật Đà từng việc thực tiễn. Đây chính là quảng thí công đức bảo. Quảng là phổ biến, không có tâm riêng tư, không có mục đích, không có ý đồ. Hiện tại nói lời nói này là bố thí cúng dường vô điều kiện. Bạn được phước báo là viên mãn, là vô tận. Đặc biệt trong đoạn văn này nói là công đức. Bố thí cúng dường là có công. Cái công này quyết không phải trống rỗng, nhất định có quả báo. Báo chính là đắc. Chỗ này không gọi phước báo mà gọi công đức. Cái đức này chắc chắn là thiện báo. Trong phước báo, Lão Tử nói rất hay: phước hy hòa chi sở phục. Không thấy được đây là thật. Thế nhưng công đức chắc chắn là thuần thiện, chắc chắn không có chút nào quả báo ác. Cho nên tu công sở đắc thì gọi là công đức.
Bảo, cái chữ này chúng ta phải xem kỹ. Bảo là chỉ bảo tàng, là chân thật, có thể giúp đỡ chúng ta giải quyết vấn đề viên mãn. Ý nghĩa của bảo này, chỗ này chúng ta liền có thể thể hội được. Bảo là cái gì? Pháp môn Tịnh Tông. Đây chân thật là công đức bảo vô tận. Cho nên tất cả bố thí, cúng dường, sau cùng đều phải quy kết về khuyên bảo đại chúng tu học pháp môn Tịnh độ. Lão thật niệm Phật, giảng sanh Phật quốc. Vậy mới là giải quyết triệt để viên mãn. Câu này chuyên chỉ cái sự việc này. Đây là sự nghiệp của Bồ Tát. Tốt rồi, hôm nay thời gian đã hết, chúng ta chỉ học đến đây thôi. A Di Đà Phật. Cẩn dịch Vọng Tây Cư Sĩ. Địa chỉ email vọng tây cư sĩ @gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Chân thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sinh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ân nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.